chào các bạn. Chào mừng bạn đến với Happy, kênh cuộc sống hạnh phúc qua những kiến thức hay. Ở 2 video trước mình cũng đã đưa ra cho bạn 10 bước để thoát khỏi nợ nần. Bạn đã thực hiện được những bước nào rồi? Bạn áp dụng đã thấy mọi thứ tiến triển tốt chứ? Tôi tin là nếu bạn áp dụng, bạn sẽ tìm thấy lối thoát. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với 5 bước còn lại để hoàn thành quá trình thoát khỏi nợ nần. Bước 11. Tránh xa các hoạt động cờ bạc. Bạn có một bước quan trọng nữa để hoàn thành quá trình thoát khỏi nợ nần. Đó là bước tránh xa các hoạt động cờ bạc. Cờ bạc là một hình thức giải trí nguy hiểm và không mang lại lợi ích gì cho bạn. Bạn có thể bị nghiện cờ bạc, mất kiểm soát về tài chính và tâm lý, hay gặp phải các rắc rối pháp lý nếu bạn tham gia vào các hoạt động cờ bạc. Bạn cần phải có một sở thích khác để giải tỏa căng thẳng, ví dụ như đọc sách, xem phim, nghe nhạc hay tập thể dục. Bạn cũng nên tìm kiếm sự giúp đỡ của gia đình, bạn bè hay các tổ chức chuyên trị nếu bạn cảm thấy mình đã nghiện cờ bạc. Để tránh xa các hoạt động cờ bạc, bạn cần làm những việc sau. Nhận ra những hậu quả tiêu cực của cờ bạc. Bạn cần phải nhận ra rằng cờ bạc là một hành vi có hại cho bạn và những người xung quanh bạn. Bạn có thể mất hết tiền bạc, tài sản hay danh dự nếu bạn thua cờ bạc. Bạn có thể gây ra những xung đột, mâu thuẫn hay áp lực cho gia đình và bạn bè nếu bạn vay nợ để chơi cờ bạc. Bạn có thể gặp phải những người xấu, bị lừa đảo, bị đe dọa hay bị bạo hành nếu bạn chơi cờ bạc ở những nơi không an toàn. Bạn có thể gây ra những vấn đề về sức khỏe, tâm lý hay pháp lý nếu bạn nghiện cờ bạc. Tìm kiếm những sở thích khác để giải tỏa căng thẳng. Bạn cần phải tìm kiếm những sở thích khác để giải tỏa căng thẳng và mang lại niềm vui cho cuộc sống của mình. Bạn có thể tìm kiếm những sở thích khác trên các trang web phim, nấu ăn, du lịch. Bạn cũng cần phải chọn những sở thích phù hợp với năng lực, sở trường và mục tiêu của mình. Ví dụ, bạn có thể tìm kiếm những sở thích khác như sau. Mình đã thay đổi lối sống của mình để tránh xa các hoạt động cờ bạc. Mình đã tìm được những sở thích mới như đọc sách, xem phim, nghe nhạc hay tập thể dục. Mình cảm thấy cuộc sống của mình đã trở nên tươi sáng và ý nghĩa hơn. Tìm kiếm sự giúp đỡ của gia đình, bạn bè hay các tổ chức chuyên trị. Bạn cần phải tìm kiếm sự giúp đỡ của gia đình, bạn bè hay các tổ chức chuyên trị nếu bạn cảm thấy mình đã nghiện cờ bạc. Bạn không nên tự ái, xấu hổ hay ngại khi tìm kiếm sự giúp đỡ. Bạn cũng không nên từ chối, phủ nhận hay bỏ qua sự giúp đỡ. Bạn nên thừa nhận vấn đề của mình, chia sẻ cảm xúc của mình và lắng nghe lời khuyên của họ. Bạn cũng nên tuân theo các hướng dẫn và điều trị của họ. Ví dụ, bạn có thể tìm kiếm sự giúp đỡ của gia đình, bạn bè hay các tổ chức chuyên trị như sau. Mình đã nhận ra rằng mình đã nghiện cờ bạc. Mình đã gây ra nhiều rắc rối cho mình và người thân. Mình xin lỗi và mong các bạn tha thứ cho mình. Mình cũng mong các bạn giúp đỡ mình để thoát khỏi cờ bạc. Tránh xa các hoạt động cờ bạc sẽ giúp bạn bảo vệ tiền bạc, tài sản và danh dự của mình. Bạn không cần phải lo lắng hay tiếc nuối khi từ bỏ các hoạt động cờ bạc. Bạn chỉ cần có một quyết định khôn ngoan và một hành động nhanh chóng. Bước 12. Tuân thủ kế hoạch trả nợ. Bạn vẫn còn một bước quan trọng để hoàn thành quá trình thoát khỏi nợ nần. Đó là bước tuân thủ kế hoạch trả nợ. Tuân thủ kế hoạch trả nợ là một bước cần thiết để bạn có thể giải quyết được nợ nần của mình một cách hiệu quả và an toàn. Bạn cần phải cam kết và tuân thủ kế hoạch trả nợ của mình một cách nghiêm túc và liên tục. Bạn không nên bỏ qua, trì hoãn hay vi phạm kế hoạch trả nợ của mình vì bất kỳ lý do gì. Bạn cũng nên kiểm tra và cập nhật kế hoạch trả nợ của mình thường xuyên để bạn có thể theo dõi được tiến trình và kết quả của mình. Bạn cũng nên tìm kiếm sự ủng hộ và khích lệ của người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay để bạn có thể duy trì được động lực và niềm tin để trả nợ. Để tuân thủ kế hoạch trả nợ, bạn cần làm những việc sau. Cam kết và tuân thủ kế hoạch trả nợ. Bạn cần phải cam kết và tuân thủ kế hoạch trả nợ của mình một cách nghiêm túc và liên tục. Bạn không nên bỏ qua, trì hoãn
hay vi phạm kế hoạch trả nợ của mình vì bất kỳ lý do gì. Bạn cũng không nên để cho những yếu tố như lòng tham, sự lười biếng hay sự thiếu kiên nhẫn ảnh hưởng đến quyết định của mình. Bạn cũng không nên để cho những khó khăn hay thử thách làm bạn nao núng hay từ bỏ. Bạn cần phải có một ý chí vững vàng và một hành động kiên định để trả nợ. Ví dụ, bạn có thể cam kết và tuân thủ kế hoạch trả nợ như sau. Mình đã có một kế hoạch trả nợ rõ ràng và chi tiết. Mình sẽ làm theo từng bước trong kế hoạch này một cách chính xác và đúng hạn. Mình sẽ không để cho bất cứ điều gì làm mình lệch khỏi kế hoạch này. Mình sẽ vượt qua mọi khó khăn và thử thách để hoàn thành mục tiêu của mình. Kiểm tra và cập nhật kế hoạch trả nợ. Bạn cần phải kiểm tra và cập nhật kế hoạch trả nợ của mình thường xuyên để bạn có thể theo dõi được tiến trình và kết quả của mình. Bạn cũng cần phải đánh giá và điều chỉnh kế hoạch trả nợ của mình khi có những thay đổi về tình hình tài chính hay nhu cầu của mình. Bạn cũng cần phải ghi nhận và khen thưởng bản thân khi bạn đạt được những tiến bộ hay thành công trong việc trả nợ. Bạn cũng cần phải xác định và khắc phục những sai sót hay vấn đề khi bạn gặp phải những khó khăn hay thất bại trong việc trả nợ. Ví dụ, bạn có thể kiểm tra và cập nhật kế hoạch trả nợ như sau. Mình sẽ kiểm tra kế hoạch trả nợ của mình mỗi tuần để xem mình đã trả được bao nhiêu tiền, còn bao nhiêu tiền và cần làm gì tiếp theo. Mình sẽ cập nhật kế hoạch trả nợ của mình khi có những thay đổi về thu nhập, chi phí hay lãi suất. Mình sẽ tự thưởng cho mình một món quà nhỏ khi mình trả xong một khoản nợ. Mình sẽ tìm hiểu nguyên nhân và giải pháp khi mình không thể trả đủ tiền theo kế hoạch. Tìm kiếm sự ủng hộ và khích lệ của người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay. Bạn cần phải tìm kiếm sự ủng hộ và khích lệ của người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay để bạn có thể duy trì được động lực và niềm tin để trả nợ. Bạn không nên ngại hay e ngại khi chia sẻ với họ về tình hình và kế hoạch trả nợ của mình. Bạn cũng không nên tự ái, xấu hổ hay tức giận khi họ có những ý kiến hay lời khuyên cho bạn. Bạn nên biết ơn sự quan tâm và giúp đỡ của họ, lắng nghe và suy ngẫm những gì họ nói và tuân theo những điều họ yêu cầu. Bạn cũng nên thông báo cho họ về tiến trình và kết quả của việc trả nợ của mình để họ có thể theo dõi và đánh giá được sự cố gắng của bạn. Ví dụ, bạn có thể tìm kiếm sự ủng hộ và khích lệ của người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay như sau. Mình rất cần sự ủng hộ và khích lệ của các bạn trong quá trình trả nợ của mình. Mình đã chia sẻ với các bạn về tình hình và kế hoạch trả nợ của mình. Mình mong các bạn hiểu và thông cảm cho mình. Góp phần vào các hoạt động từ thiện hay cộng đồng. Bạn cần phải góp phần vào các hoạt động từ thiện hay cộng đồng khi bạn đạt được các mục tiêu nhỏ trong kế hoạch trả nợ của mình. Bạn không nên nghĩ rằng bạn không có gì để cho đi hay chia sẻ khi bạn vẫn còn nợ nần. Bạn cũng không nên nghĩ rằng bạn chỉ cần quan tâm đến bản thân hay gia đình của mình khi bạn vẫn còn nợ nần. Bạn nên nhớ rằng góp phần vào các hoạt động từ thiện hay cộng đồng là một cách để bạn thể hiện sự biết ơn, sự trách nhiệm và sự hướng thiện của bản thân. Bạn cũng nên nhớ rằng góp phần vào các hoạt động từ thiện hay cộng đồng là một cách để bạn nhận được sự tôn trọng, sự hỗ trợ và sự kết nối của xã hội. Ví dụ, bạn có thể góp phần vào các hoạt động từ thiện hay cộng đồng như sau. Mình rất vui khi mình đã trả xong khoản nợ B. Mình đã quyết định góp phần vào một hoạt động từ thiện là tặng quà cho trẻ em nghèo. Mình đã mua một số quà nhỏ và gửi cho tổ chức này. Mình hy vọng những món quà này sẽ mang lại niềm vui và hy vọng cho những đứa trẻ. Mình cũng mong muốn được tham gia vào các hoạt động từ thiện hay cộng đồng khác trong tương lai. Bước 13. Tự thưởng cho bản thân. Tự thưởng cho bản thân là một cách để bạn khẳng định giá trị và nỗ lực của bản thân, không phải là một cách để chi tiêu hoang phí hay vay nợ thêm. Bạn cần phải biết cách tự thưởng cho bản thân khi bạn đạt được các mục tiêu nhỏ trong kế hoạch trả nợ của mình. Bạn có thể tự thưởng cho bản thân bằng cách mua cho mình một món đồ yêu thích, đi du lịch hay ăn một bữa ăn ngon. Bạn cũng nên chia sẻ niềm vui và thành công của mình với người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay để nhận được sự chúc mừng và động viên. Để tự thưởng cho bản thân, bạn cần làm những việc sau. Đặt ra các mục tiêu nhỏ và rõ ràng. Bạn cần phải đặt ra các mục tiêu nhỏ và rõ ràng trong kế hoạch trả nợ của mình để bạn có thể theo dõi được tiến trình và kết quả của mình. Bạn cũng cần phải đảm bảo rằng các mục tiêu nhỏ này là khả thi và hợp lý, không quá cao hay quá thấp so với khả năng của bạn.
Ví dụ, bạn có thể đặt ra các mục tiêu nhỏ như sau: mình sẽ trả xong khoản nợ A trong vòng 3 tháng. Mình sẽ tiết kiệm được 1 triệu đồng mỗi tuần. Mình sẽ không sử dụng thẻ tín dụng trong 6 tháng. Chọn cách tự thưởng phù hợp. Bạn cần phải chọn cách tự thưởng phù hợp khi bạn đạt được các mục tiêu nhỏ trong kế hoạch trả nợ của mình. Bạn không nên chọn những cách tự thưởng quá xa xỉ, quá tốn kém hay quá nguy hiểm cho bạn. Bạn cũng không nên chọn những cách tự thưởng có liên quan đến vay nợ hay cờ bạc. Bạn nên chọn những cách tự thưởng đơn giản, vui vẻ và bổ ích cho bạn. Ví dụ, bạn có thể chọn cách tự thưởng như sau: mình sẽ mua cho mình một cuốn sách mới khi mình trả xong khoản nợ A. Mình sẽ đi du lịch đến Đà Lạt khi mình tiết kiệm được 10 triệu đồng. Mình sẽ ăn một bữa ăn ngon khi mình không sử dụng thẻ tín dụng trong 6 tháng. Chia sẻ niềm vui và thành công với người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay. Bạn cần phải chia sẻ niềm vui và thành công của mình với người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay khi bạn đạt được các mục tiêu nhỏ trong kế hoạch trả nợ của mình. Bạn không nên giấu giếm, khoe khoang hay khinh thường người khác khi bạn tự thưởng cho bản thân. Bạn cũng không nên quên đi sự giúp đỡ và ủng hộ của họ trong quá trình trả nợ của bạn. Bạn nên biết ơn, tôn trọng và chia sẻ cảm xúc của mình với họ. Bạn cũng nên lắng nghe và ghi nhận những lời khen, lời chúc hay lời khuyên của họ. Ví dụ, bạn có thể chia sẻ niềm vui và thành công với người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay như sau: mình rất vui khi mình đã trả xong khoản nợ A. Mình đã mua cho mình một cuốn sách mới để tự thưởng cho bản thân. Mình xin cảm ơn các bạn đã giúp đỡ và ủng hộ mình trong quá trình trả nợ của mình. Mình mong các bạn cũng sớm thoát khỏi nợ nần và có cuộc sống tốt đẹp hơn. Tự thưởng cho bản thân sẽ giúp bạn có thêm động lực và niềm tin để trả nợ. Bạn không cần phải lo lắng hay áy náy khi tự thưởng cho bản thân. Bạn chỉ cần có một quyết định khôn ngoan và một hành động kiểm soát. Bước 14. Duy trì sức khỏe. Duy trì sức khỏe là một bước cần thiết để bạn có thể trả nợ một cách hiệu quả và an toàn. Bạn không nên để nợ nần ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất và tinh thần của bạn. Bạn cần phải có một chế độ ăn uống hợp lý, ngủ đủ giấc, tập thể dục thường xuyên và giữ gìn vệ sinh cá nhân. Bạn cũng nên có một tâm lý thoải mái, lạc quan và tích cực. Bạn cũng nên tìm kiếm sự giúp đỡ của các bác sĩ, tâm lý gia hay các tổ chức y tế nếu bạn cảm thấy mình có vấn đề về sức khỏe. Để duy trì sức khỏe, bạn cần làm những việc sau. Ăn uống hợp lý. Bạn cần phải ăn uống hợp lý để cung cấp đủ dinh dưỡng cho cơ thể và não bộ của bạn. Bạn không nên ăn quá nhiều hay quá ít, hay ăn những thực phẩm có hại cho sức khỏe như rượu, bia, thuốc lá hay đồ ăn nhanh. Bạn cũng nên ăn đa dạng các loại thực phẩm như rau xanh, trái cây, ngũ cốc, thịt cá hay sữa. Bạn cũng nên uống đủ nước mỗi ngày để giữ ẩm cho da và thanh lọc cơ thể. Ví dụ, bạn có thể ăn uống hợp lý như sau: mình đã chú ý đến chế độ ăn uống của mình để duy trì sức khỏe khi trả nợ. Mình đã hạn chế ăn uống những thứ có hại cho sức khỏe như rượu hay thuốc lá. Mình đã ăn đủ 3 bữa mỗi ngày và bổ sung các loại thực phẩm giàu dinh dưỡng như rau xanh hay cá. Mình cũng đã uống ít nhất 2 lít nước mỗi ngày để giải khát và thanh lọc cơ thể. Ngủ đủ giấc. Bạn cần phải ngủ đủ giấc để nghỉ ngơi và phục hồi sức khỏe cho cơ thể và não bộ của bạn. Bạn không nên thức khuya hay ngủ quá sớm, hay ngủ quá nhiều hay quá ít. Bạn cũng nên tạo cho mình một môi trường ngủ thoải mái, yên tĩnh và tối. Bạn cũng nên có một thói quen ngủ đều đặn, không nằm vặt hay dùng điện thoại trước khi ngủ. Bạn cũng nên tránh ngủ trưa quá lâu hay quá muộn. Ví dụ, bạn có thể ngủ đủ giấc như sau: mình đã chú ý đến thời gian và chất lượng ngủ của mình để duy trì sức khỏe khi trả nợ. Mình đã cố gắng đi ngủ và thức dậy vào cùng 1 giờ mỗi ngày. Mình đã tắt đèn, tivi và điện thoại khi đi ngủ. Mình đã sắp xếp cho mình một chiếc giường êm ái, một chiếc gối vừa phải và một chiếc chăn ấm áp. Mình đã ngủ khoảng 7 tiếng mỗi đêm và chỉ ngủ trưa không quá 1 tiếng. Tập thể dục thường xuyên. Bạn cần phải tập thể dục thường xuyên để rèn luyện sức khỏe cho cơ thể và não bộ của bạn. Bạn không nên lười biếng hay bận rộn mà bỏ qua việc tập thể dục. Bạn cũng nên chọn những bài tập phù hợp với năng lực, sở thích và mục tiêu của bạn. Bạn cũng nên tập thể dục vào những thời điểm và nơi hợp lý, không quá sớm hay quá muộn,
không quá nóng hay quá lạnh. Bạn cũng nên chuẩn bị đầy đủ các dụng cụ và trang phục khi tập thể dục. Ví dụ, bạn có thể tập thể dục thường xuyên như sau. Mình đã chú ý đến việc tập thể dục của mình để duy trì sức khỏe khi trả nợ. Mình đã tập thể dục ít nhất 3 lần mỗi tuần và mỗi lần khoảng 30 phút. Mình đã chọn những bài tập đơn giản như đi bộ, chạy bộ hay nhảy dây. Mình đã tập thể dục vào buổi sáng hoặc buổi chiều khi không quá nắng hay quá lạnh. Mình đã mang theo chai nước, khăn lau mồ hôi và điện thoại khi tập thể dục. Giữ gìn vệ sinh cá nhân. Bạn cần phải giữ gìn vệ sinh cá nhân để bảo vệ sức khỏe cho cơ thể và não bộ của bạn. Bạn không nên để bẩn hay hôi, hay để vi khuẩn hay virus xâm nhập vào cơ thể của bạn. Bạn cũng nên rửa tay, rửa mặt, đánh răng và tắm gội hàng ngày. Bạn cũng nên cắt tỉa móng tay, móng chân, tóc, râu và lông những nơi cần thiết. Bạn cũng nên giặt là quần áo, giày dép và các vật dụng cá nhân khác. Ví dụ, bạn có thể giữ gìn vệ sinh cá nhân như sau. Mình đã chú ý đến vệ sinh cá nhân của mình để duy trì sức khỏe khi trả nợ. Mình đã rửa tay trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh. Mình đã rửa mặt mỗi sáng và mỗi tối. Mình đã đánh răng 2 lần mỗi ngày và sử dụng nước súc miệng. Mình đã tắm gội mỗi ngày và sử dụng dầu gội và sữa tắm. Mình đã cắt tỉa móng tay, móng chân, tóc, râu và lông mũi mỗi tuần. Mình đã giặt là quần áo, giày dép và khăn tắm mỗi tuần. Có một tâm lý thoải mái, lạc quan và tích cực. Bạn cần phải có một tâm lý thoải mái, lạc quan và tích cực để duy trì sức khỏe cho cơ thể và não bộ của bạn. Bạn không nên để nợ nần làm bạn căng thẳng, lo lắng hay buồn bã. Bạn cũng nên có một thái độ tích cực và tin tưởng vào khả năng của bản thân. Bạn cũng nên có một niềm tin vào cuộc sống và tương lai. Bạn cũng nên tìm kiếm sự giúp đỡ của các bác sĩ, tâm lý gia hay các tổ chức y tế nếu bạn cảm thấy mình có vấn đề về sức khỏe. Ví dụ, bạn có thể có một tâm lý thoải mái, lạc quan và tích cực như sau. Mình đã chú ý đến tâm lý của mình để duy trì sức khỏe khi trả nợ. Mình đã không để cho nợ nần làm mình căng thẳng hay lo lắng quá mức. Mình đã có một thái độ tích cực và tin tưởng vào bản thân. Mình đã có một niềm tin vào cuộc sống và tương lai. Mình đã không ngại hay e ngại khi tìm kiếm sự giúp đỡ của các bác sĩ hay tâm lý gia khi mình gặp phải những khó khăn hay áp lực trong quá trình trả nợ. Bước 15. Tận hưởng cuộc sống. Bạn không chỉ cần trả nợ mà còn cần tận hưởng cuộc sống. Bạn cần phải biết cách tận hưởng cuộc sống khi bạn đã thoát khỏi nợ nần. Bạn có thể làm những điều mà bạn yêu thích, theo đuổi những ước mơ của mình, hay chăm sóc cho gia đình và bạn bè của mình. Bạn cũng nên có một kế hoạch tài chính cho tương lai. Ví dụ như tiết kiệm cho con cái, đầu tư cho sự nghiệp, hay chuẩn bị cho tuổi già. Để tận hưởng cuộc sống, bạn cần làm những việc sau. Làm những điều mà bạn yêu thích. Bạn cần phải làm những điều mà bạn yêu thích để tạo niềm vui và hạnh phúc cho bản thân. Bạn không nên tự hạn chế hay từ bỏ những sở thích hay niềm đam mê của mình khi bạn đã thoát khỏi nợ nần. Bạn cũng không nên để cho những áp lực hay trách nhiệm làm bạn quên đi những điều mà bạn yêu thích. Bạn cũng không nên để cho những ý kiến hay sự so sánh của người khác ảnh hưởng đến những điều mà bạn yêu thích. Bạn nên tự do và tự tin để làm những điều mà bạn yêu thích. Ví dụ, bạn có thể làm những điều mà bạn yêu thích như sau. Mình đã tận hưởng cuộc sống khi mình đã thoát khỏi nợ nần. Mình đã làm những điều mà mình yêu thích như đọc sách, nghe nhạc hay chơi game. Mình đã không để cho công việc hay gia đình làm mình quên đi những sở thích của mình. Mình cũng đã không để cho những người xung quanh làm mình cảm thấy tự ti hay bị áp đặt về những điều mà mình yêu thích. Mình đã tự do và tự tin để làm những điều mà mình yêu thích. Theo đuổi những ước mơ của mình. Bạn cần phải theo đuổi những ước mơ của mình để tạo ý nghĩa và giá trị cho cuộc sống của bạn. Bạn không nên từ bỏ hay bỏ qua những ước mơ hay mục tiêu của mình khi bạn đã thoát khỏi nợ nần. Bạn cũng không nên để cho những khó khăn hay thử thách làm bạn nao núng hay chùn bước. Bạn cũng không nên để cho những sự ngăn cản hay phản đối của người khác làm bạn nản lòng hay bất lực. Bạn nên có một ý chí vững vàng và một hành động kiên định để theo đuổi những ước mơ của mình. Ví dụ, bạn có thể theo đuổi những ước mơ của mình như sau. Mình đã tận hưởng cuộc sống khi mình đã theo đuổi những ước mơ của mình như học thêm một ngoại ngữ, đi du lịch khắp thế giới, hay trở thành một doanh nhân thành đạt.
Mình đã không từ bỏ hay bỏ qua những ước mơ của mình. Mình đã vượt qua được những khó khăn và thử thách trong quá trình theo đuổi ước mơ của mình. Mình cũng đã không để cho những sự ngăn cản hay phản đối của người khác làm mình nản lòng hay bất lực. Mình đã có một ý chí vững vàng và một hành động kiên định để theo đuổi ước mơ của mình. Chăm sóc cho gia đình và bạn bè. Bạn cần phải chăm sóc cho gia đình và bạn bè để tạo sự gắn kết và hạnh phúc cho cuộc sống của bạn. Bạn không nên quên đi hay lãng quên những người thân yêu hay quan trọng trong cuộc sống của bạn khi bạn đã thoát khỏi nợ nần. Bạn cũng không nên để cho những xung đột hay hiểu lầm làm tổn thương hay xa lánh họ. Bạn cũng không nên để cho những sự ích kỷ hay vô tâm làm họ cảm thấy bị bỏ rơi hay thiếu quan tâm. Bạn nên có một tấm lòng biết ơn và yêu thương để chăm sóc cho gia đình và bạn bè của mình. Ví dụ, bạn có thể chăm sóc cho gia đình và bạn bè như sau. Mình đã tận hưởng cuộc sống khi mình đã thoát khỏi nợ nần. Mình đã chăm sóc cho gia đình và bạn bè của mình bằng cách dành thời gian, sự quan tâm và sự chia sẻ cho họ. Mình đã không quên đi hay lãng quên những người thân yêu hay quan trọng trong cuộc sống của mình. Mình đã giải quyết được những xung đột hay hiểu lầm với họ bằng cách lắng nghe, xin lỗi và tha thứ. Mình cũng đã không để cho những sự ích kỷ hay vô tâm làm họ cảm thấy bị bỏ rơi hay thiếu quan tâm. Mình đã có một tấm lòng biết ơn và yêu thương để chăm sóc cho gia đình và bạn bè của mình. Có một kế hoạch tài chính cho tương lai. Bạn cần phải có một kế hoạch tài chính cho tương lai để bảo đảm sự an toàn và phát triển cho cuộc sống của bạn. Bạn không nên sống phóng túng hay vô trách nhiệm khi bạn đã thoát khỏi nợ nần. Bạn cũng không nên sống quá tiết kiệm hay quá hạt. Bạn cũng không nên sống quá phụ thuộc hay quá tự. Bạn nên có một sự cân bằng và hợp lý trong việc chi tiêu, tiết kiệm, đầu tư và chia sẻ. Ví dụ, bạn có thể có một kế hoạch tài chính cho tương lai như sau. Mình đã tận hưởng cuộc sống. Mình đã có một kế hoạch tài chính cho tương lai bằng cách chi tiêu hợp lý, tiết kiệm định kỳ, đầu tư thông minh và chia sẻ hào phóng. Mình đã không sống phóng túng hay vô trách nhiệm. Mình đã không sống quá tiết kiệm hay quá hà tiện. Mình cũng đã không sống quá phụ thuộc hay quá tự lập. Mình đã có một sự cân bằng và hợp lý trong việc chi tiêu, tiết kiệm, đầu tư và chia sẻ. Xin chúc mừng bạn, bạn đã đi hết hành trình thoát khỏi nợ nần. Và việc bây giờ là bạn hãy chắt lọc thông tin và áp dụng cho bản thân mình để sớm ngày kết thúc nợ nần. Mục đích cuối cùng của cuộc sống là đi tìm hạnh phúc. Trên con đường ấy, tiền bạc là phương tiện không thể thiếu để đạt được mục đích cuối cùng. Hạnh phúc cũng chính là những điều đang hiện hữu quanh ta, bạn nên trân trọng điều đó. Mình xin phép được tổng kết lại 15 bước hành trình thoát khỏi nợ nần như sau. Bước 1. Xác định các khoản nợ. Bạn đã liệt kê tất cả các khoản nợ của mình, bao gồm số tiền, lãi suất, thời hạn và người cho vay. Bước 2. Ưu tiên trả nợ. Bạn đã sắp xếp các khoản nợ theo thứ tự ưu tiên, từ cao đến thấp, dựa trên các tiêu chí như lãi suất, thời hạn hay sự khẩn cấp. Bước 3. Lập ngân sách chi tiêu. Bạn đã lập một bảng ngân sách chi tiêu hàng tháng, bao gồm thu nhập, chi phí cố định, chi phí biến động và số tiền dành cho trả nợ. Bước 4. Kiếm thêm thu nhập. Bạn đã tìm cách kiếm thêm thu nhập bằng cách làm thêm giờ, làm việc bán thời gian hay bán các kỹ năng hay dịch vụ của mình. Bước 5. Sử dụng thẻ tín dụng thông minh. Bạn đã sử dụng thẻ tín dụng một cách thông minh bằng cách trả toàn bộ số tiền nợ hàng tháng, không rút tiền mặt từ thẻ tín dụng, không mua sắm quá khả năng thanh toán và không sử dụng quá nhiều thẻ tín dụng. Bước 6. Tìm sự hỗ trợ của nhân viên tín dụng. Bạn đã tìm sự hỗ trợ của nhân viên tín dụng để xin giảm lãi suất, gia hạn thời hạn trả nợ hay xóa bỏ các khoản phí phạt hay trễ hạn. Bước 7. Chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình. Bạn đã chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình để nhận được sự thông cảm, động viên hay hỗ trợ của họ. Bước 8. Thanh lý các vật dụng không cần thiết trong gia đình. Bạn đã thanh lý các vật dụng không cần thiết trong gia đình để tạo thêm không gian, giảm bớt chi phí bảo quản và kiếm thêm tiền để trả nợ. Bước 9. Tránh xa các hình thức vay nợ nguy hiểm. Bạn đã tránh xa các hình thức vay nợ nguy hiểm như vay nặng lãi, vay cầm đồ hay vay từ bọn cho vay nóng. Bước 10. Tự thưởng cho bản thân. Bạn đã tự thưởng cho bản thân khi bạn đạt được các mục tiêu nhỏ trong kế hoạch trả nợ của mình. Bạn đã tự thưởng cho bản thân bằng cách mua cho mình một món đồ yêu thích,
đi du lịch hay ăn một bữa ăn ngon. Bạn cũng đã chia sẻ niềm vui và thành công của mình với người thân trong gia đình, bạn bè hay người cho vay. Bước 11. Kiểm tra và cập nhật kế hoạch trả nợ. Bạn đã kiểm tra và cập nhật kế hoạch trả nợ của mình thường xuyên để đảm bảo rằng bạn đang đi đúng hướng và tiến bộ theo kế hoạch. Bước 12. Tìm kiếm sự ủng hộ và khích lệ. Bạn đã tìm kiếm sự ủng hộ và khích lệ từ những người có cùng hoàn cảnh hay mục tiêu trả nợ với bạn. Bạn đã tham gia vào các nhóm, diễn đàn hay cộng đồng trực tuyến hay ngoài đời để chia sẻ kinh nghiệm, lời khuyên hay cảm xúc về quá trình trả nợ của mình. Bước 13. Góp phần vào các hoạt động từ thiện hay cộng đồng. Bạn đã góp phần vào các hoạt động từ thiện hay cộng đồng khi bạn đạt được các mục tiêu nhỏ trong kế hoạch trả nợ của mình. Bạn đã góp phần vào một hoạt động từ thiện là tặng quà cho trẻ em nghèo. Bạn đã mua một số quà nhỏ và gửi cho tổ chức này. Bạn đã hy vọng những món quà này sẽ mang lại niềm vui và hy vọng cho những đứa trẻ. Bước 14. Duy trì sức khỏe. Bạn đã duy trì sức khỏe của bản thân khi bạn đang trả nợ. Bạn đã có một chế độ ăn uống hợp lý, ngủ đủ giấc, tập thể dục thường xuyên và giữ gìn vệ sinh cá nhân. Bạn cũng đã có một tâm lý thoải mái, lạc quan và tích cực. Bạn cũng đã tìm kiếm sự giúp đỡ của các bác sĩ, tâm lý gia hay các tổ chức y tế nếu bạn cảm thấy mình có vấn đề về sức khỏe. Bước 15. Tận hưởng cuộc sống. Bạn đã tận hưởng cuộc sống khi bạn đã thoát khỏi nợ nần. Bạn đã làm những điều mà bạn yêu thích, theo đuổi những ước mơ của mình hay chăm sóc cho gia đình và bạn bè của mình. Bạn cũng đã có một kế hoạch tài chính cho tương lai, ví dụ như tiết kiệm cho con cái, đầu tư cho sự nghiệp hay chuẩn bị cho tuổi già. Bạn hãy chứng minh bản lĩnh, sự kiên trì, nỗ lực và thông minh của bản thân. Tôi sẽ rất vui vì bạn có một sự cải thiện rõ rệt về tình hình tài chính và cuộc sống của mình. Tôi mong bạn sẽ duy trì và phát huy những thành tựu mà bạn đã đạt được. Tôi mong bạn sẽ học hỏi từ kinh nghiệm trả nợ của mình và tránh rơi vào nợ nần lại. Tôi mong bạn sẽ có một sự cân bằng giữa việc chi tiêu, tiết kiệm, đầu tư và chia sẻ. Mình xin cảm ơn bạn vì bạn đã tin tưởng và theo dõi 15 bước thoát khỏi nợ nần mà tôi đã hướng dẫn. Bạn hãy thực hiện các bước này một cách nghiêm túc và liên tục. Bạn hãy chia sẻ kết quả và cảm xúc của mình với tôi cùng các độc giả nhé. Mình xin chúc bạn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Mình rất mong bạn sẽ tiếp tục ủng hộ và theo dõi các chủ đề tiếp theo mà tôi sẽ giới thiệu cho bạn. Mình sẽ cung cấp cho bạn những thông tin, lời khuyên và kỹ năng hữu ích và thực tiễn về các lĩnh vực khác nhau trong cuộc sống. Mình sẽ cùng bạn khám phá và trải nghiệm những điều thú vị và mới lạ trong thế giới này. Mình rất mong bạn sẽ gửi cho mình những ý kiến, góp ý hay yêu cầu của bạn để tôi có thể phục vụ bạn tốt hơn. Đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình ra những video chất lượng hơn nữa nhé. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.